Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là mình đã hoàn thành một cái tour tham quan bảo tàng nước mắm tại Phan Thiết của anh Trần Ngọc Dũng. Thật sự là mình cảm thấy vô cùng ấn tượng. Và bây giờ thì mình tranh thủ ít phút để mình đi sang cái sân khấu của cái show diễn Fisherman's Show huyền thoại làng chài. Mình đã đến đây 2 lần rồi và vô cùng thích thú, nhưng mà mình chưa được xem cái show liên quan tới huyền thoại cá ông. Và đây nghe anh Dũng có chia sẻ là đây sẽ là cái show mà có thể diễn vài chục năm luôn. Nó là cái show đinh, show typical, show kinh điển tại đây. Và anh đã bắt đầu dàn dựng rồi. Và bây giờ thì anh đang mời mình xem cái bộ xương cá ông rất là lớn. Nào, mời mọi người. Rồi, và trước mắt quý vị và các bạn là đây là những người đi theo Coleman mà chuyên gia là tránh nắng. Đó, mà thấy mình dễ thương không? Ai mình đi mà đang thu lui xong các bạn vẫn trắng tươi à. Đó, mọi người thấy đó, mọi người thấy đoàn trợ lý của Coleman vui không? Dễ thương không? Các bạn cứ ném đá thoải mái nha. Đó. Không có ai cầm dù cho tôi luôn, thấy không? Đó, hiểu luôn. Đó, bên đó là Fisherman's Show với lại cái nhà hàng Mũi Né xưa. Vậy cái chứ. Dạ. Ồ, cái nhà hàng Mũi Né nè, nước. Đang xây ha, đang làm hả? Bên này là khách đoàn ăn rồi, 1 năm nay rồi. Còn bên này là mình sẽ cho mình khách lẻ. Dạ. Nên mình ngó qua chút xíu đâu anh. Ồ, các đoàn khách du lịch nè, các bạn mình những cái công ty du lịch nè. Mũi Né Daily Seafood Restaurant. Ồ. Dễ thương ha. Còn cái nhà hàng mà mới kia mới đẹp đúng không anh? Dạ. Rồi. Thôi hy vọng đợt tới ra ghé thử experience, trải nghiệm thử. Rồi lúc mà trước đi là ở đây chưa có gì luôn á, hai bên không có gì hết luôn. Mình xây từng hạng mục của anh. Dạ, dạ. Cái thúng là đường kính 8 mét. Đây nè, đường. Đây các bạn, trước mặt của mình đây là cái đường kính 8 mét. Đây cái thuyền, cái biểu tượng của cái nhà hát này là một cái chiếc thuyền thúng. Mà nhìn chúng ta cũng có cảm giác như mặt trời ha, thuyền thúng và những cái mái chèo. Nhưng mà nhìn là cũng rất là giống cái mặt trời. Riêng cái logo của Fisherman's Show nhìn cũng rất là đặc biệt. Chiếc thuyền thúng này đường kính 8 mét ha. Dạ. Oh, wow. Ở trường bậc thang nha các em. Ở đây ngày nào mình cũng có show hết hay sao ta? Một tuần là 4 buổi anh. Tuần 4 buổi. 5, 6, 7. Dạ. Rồi các nghệ sĩ của mình thì từ Sài Gòn xuống hả? Không, nghệ sĩ của mình là toàn bộ là dân địa phương hết. Người Chăm với lại người Kinh. Dạ, người Chăm với lại người Kinh ở đây nè. Nhưng mà toàn bộ là học trường múa thành phố Hồ Chí Minh 6 năm hết. Hồi đó là tỉnh cho đi. Dạ. Nhóm đó để về coi như là múa chính trị thôi. Thế chưa giờ mình mở cái này thì tỉnh mới đưa cho mình cái nhóm đó. Dạ. Thì là mình giống như tỉnh hỗ trợ nữa. Dạ. Dạ, rồi mình nữa. Rồi cho mấy bạn đó cho nên chuyên nghiệp hết á. Dạ. Dạ, có người Kinh với lại người Chăm. Dạ. Ồ hay quá, hồi trước mình xem mình cứ tưởng là
Show này là show version mà gần đây. Ồ, show này show mới. Thì có bộ xương cá ông này, 22 mét. Đó. Mình lúc mà làm lễ hội cầu ngư á là sẽ thả ong xuống đó, để anh em dân chài cầu ngư ở đây. Nguyên cái hồ nước này là cỡ gần nguyên sân khấu này là 600 mét vuông á. Dạ, nguyên cái sân khấu 600 mét vuông. Thì thêm mình có thêm gắn thêm mấy cái dàn đu bay ở đây, đu bay từ phía sau khán giả bay lên rồi bay thả từ ở trên thả xuống. Lúc mà nói về cái tình yêu giữa chàng trai người Kinh á với lại cô gái người Chăm á, trên cái đồi Trăng Mũi Né là mình sẽ thả hai diễn viên đó xuống ở trên sân khấu này. Thì thật sự cái show Huyền Thoại Làng Chài bây giờ là nó cũng gắn liền với nước mắm nha anh Salomon. Là bởi vì nó nói về cái mối giao duyên á, giao thoa giữa người Chăm với lại người Kinh. Thì mới có những cái thành phố Phan Thiết, Mũi Né bây giờ. Cái câu chuyện đó sao anh có thể nói ngắn ngắn cái câu chuyện đó là kể về tình yêu giữa chàng trai người Kinh với lại cô gái người Chăm. Cho nên lồng ghép vào câu chuyện tình yêu đó thì mình sẽ thấy được là cảnh làm việc ở trên đồng muối, rồi họp chợ cá, rồi đi đánh cá, rồi những người Chăm dệt vải làm gốm, rồi người Kinh đi đánh cá và nói về những cái mưu sinh ở trên biển. Thì liên quan đến một cái huyền thoại rất là sâu sắc về văn hóa ở đây, đó là cái cầu ngư. Đó là cái tín ngưỡng mà cầu cá ong sẽ bảo vệ mình trong những cái chuyến ra khơi. Đó thì mình dựng cái câu chuyện xung quanh cái câu chuyện cá ong như vậy, nhưng mà lồng ghép vào đó là cái sự giao thoa giữa hai dân tộc Kinh và Chăm ở vùng đất này. Thì tất cả những cái gì, những sản phẩm, những cái thành phố như ngày nay hay là ngay cả nước mắm cũng bắt nguồn từ sự giao thoa này mà ra. Rồi lồng ghép đó cũng là cái làng nghề nước mắm, có một số cái hoạt động làm nghề làm muối, đánh cá, nhưng mà không có trực tiếp nói về nước mắm, nhưng mà làm muối, đánh cá và sự giao thoa giữa người Kinh, người Chăm, làm gốm. Còn nước mắm thì để chừa cho bảo tàng nước mắm cho nó chỉ hơn, chứ không có đưa cái thùng nước mắm lên sân khấu. Đây mọi người thấy màn trình diễn cái này kết hợp với âm nhạc nữa, mà nó thật sự là những cái show mà nhạc nước mình đã từng xem, cũng mình không có so sánh, nhưng mà thật sự ở đây nếu mà các bạn được xem một lần, ngày xưa mình xem từ cái lúc những cái show diễn đầu tiên á thì phải vô cùng ấn tượng. Còn bây giờ đang có cái show mới đó, bộ xương cá voi anh tái hiện lại nè. Của cái sân khấu này mình đầu tư tới giờ này tổng cộng bao nhiêu? Riêng cái nhà hát này là cũng phải là 50 tỷ cho tiền đất, đài, set up này kia mọi thứ. Riêng bên này đó. Thì cả cái dự án của mình này là 100 tỷ và cho bảo tàng với nhà hát, đất đai này kia luôn. Cái này là làm để mà thảo á đam mê, chứ gọi là cái mô hình kinh doanh mà kêu giống như kiểu anh mở cái resort 100 tỷ rồi anh thu hồi vốn là không được. Cái này là làm là để nhiều cái mục đích, nửa mình là kinh doanh thôi. Cho nên mình đâu có dám vay ngân hàng, mình phải đi làm, mình kiếm đủ tiền, mình làm bằng tiền túi mình không á. Cứ vậy túc tắc làm. Cứ túc tắc mà làm thôi, cho nó không bị áp lực. Cho nên là cứ từ từ làm từng hạng mục dần làm để thỏa đam mê là chính. Chứ còn mà làm mấy cái văn hóa này mà anh đặt mục tiêu giống như kiểu kinh doanh á là áp lực lắm và cũng làm không nổi, không có nổi đâu. Cho nên mình đã xác định cái này là ngay từ đầu rồi. Thực ra Ủy ban nhân tỉnh Bình Thuận cũng hỗ trợ khá là nhiều. Cho nên là vẫn mới bắt đầu nó đi vào ổn định. Trước giờ có ai đề nghị như là hợp tác với anh, hợp tác đầu tư hay như thế nào? Cũng có. Cũng mới gần đây thôi, gần đây khi mà bắt đầu cái nước mắm Tịnh đó, nó được nhiều người ăn thích quá thì cũng có một số là đề nghị hợp tác. Mà thực ra mình quá bận, mình chưa kịp nghĩ tới gì hết, mình vẫn còn đang hoàn thiện. Với lại cái gì nó cũng có hai mặt ha. Mình chủ động thì nó cũng vẫn dễ hơn, cực hơn, nhưng mà mình nghĩ đi ban đầu thì mình đi một mình cho nó nhanh. Nhanh. Với lại những cái ý tưởng này chia sẻ khó lắm, lại cũng không hiểu thấy được, rủi ro lắm, mà cũng nguy hiểm lắm, không ai dám nhảy vô đâu. Cho đến khi mà mình nghĩ nếu mà một vài năm nữa mà hoàn thiện, lúc đó mình muốn rộng ra, xa ra có thể, lúc đó mình sẽ rất là muốn hợp tác nữa. Mà để xong cái setup 3 năm đầu thì mình đi mình cho nó lẹ cái đầu. Rồi cho em sợ cái này chút xíu đi cho nó đẹp. Bây giờ mời quý vị và các bạn, chúng ta này là chúng ta vô sân khấu nhưng không có biểu diễn, nhưng cho các bạn chứng kiến cái sân khấu là mọi người yêu thích nhạc nước, yêu thích biểu diễn LED
Đây tất cả nằm ở đây. Và nếu có âm nhạc và có luôn cả các cái nghệ sĩ múa, vừa người Kinh vừa Chăm ở đây, thì nó sẽ trở thành một cái bản giao hưởng vô cùng độc đáo. Mình ra xa hết luôn, mình thấy quay hết. Chú anh kia này chân nha. Đây là cái dàn trống của các nghệ sĩ nè. Đây là đạo cụ luôn nè, phải không anh? Dạ. Toàn bộ đây là đạo cụ hết. Đạo cụ này đúng thiệt luôn. Đúng thiệt luôn nè. Dạ, đúng thiệt luôn, đúng đi biển thiệt của người ta luôn á. Còn gì nữa không anh? Dạ, mình đi vòng qua kia rồi. Đi vòng anh kia luôn. Dạ. Dạ, dựng lại cái lễ KT cho mình thấy trang phục của mấy anh em Chăm đây nè. Dạ. Dạ, nguyên đoàn người Chăm có mấy chục người á. Dạ, lúc mà khán giả đang ngồi người ta sẽ rước lễ và cho lưng khán giả bất ngờ đó. Dạ. Người Kinh thì mình lễ cầu ngư. Nói chung là có hai cái lễ văn hóa lớn nhất ở Phan Thiết này á, đó là lễ hội cầu ngư và lễ hội KT của người Chăm. Lễ hội cầu ngư là của người Kinh mình. Dạ, còn KT là của dân tộc Chăm, thì đó mình lồng ghép đưa hai cái lễ hội này sân khấu hóa lên luôn. Và mình cũng mới vừa hỏi với anh Dũng thì một vé để xem show này bao nhiêu một vé. Thì anh Dũng có chia sẻ là giá từ 300.000, 400.000 đến 500.000 là cao nhất. Nếu mà tính ra mà nói thật sự với các bạn, nếu các bạn mà có đi nước ngoài nhiều á, các bạn sẽ thấy là cái giá vé này không là gì so với cái giá vé mà chúng ta xem show ở nước ngoài đâu. Ví dụ các bạn sẽ đi mà chúng ta xem show Fantasy ở Thái Lan cũng cả triệu đồng. Nếu chúng ta xem show Tống Thành ở Bắc Kinh thì cũng khoảng mình nhớ cũng đâu đó là cũng hơn 100 đô, tất cả là đều giá từ 100 đô trở lên, không có cái mức vé nằm ở mức mà gọi là 500.000, 300.000, 400.000 với một cái show nghệ thuật như thế này. Chính vì vậy mình mong rằng các bạn nếu có đi về Phan Thiết, đi về Mũi Né, nghỉ dưỡng, mọi người tranh thủ đây là một trong những điểm đến không thể thiếu. Mình hưởng thụ thêm ngoài cái không gian muối biển, không gian biển, không gian xanh, không gian những cái bãi cát trắng vân vân, thì còn những cái không gian văn hóa như thế này. Mong rằng tất cả các bạn hãy theo Colorman, fan Colorman đến đây ủng hộ cho anh Dũng. Dạ. Cảm ơn Colorman nhiều.